Chào mấy anh em nha, bữa nay có về một con Siobora DF26 đời cao, hai cầu, máy đèn đuốc đồ đầy đủ hết, xe bãi còn rất đẹp, khoảng 95%, rất là đẹp, mới cứng luôn. Đây bánh vỏ đồ dít sơn còn nguyên si. Tôi mở máy ra coi. Máy còn quá đẹp. Đây, đề đồ còn sáng trưng. Bô còn đen xì luôn. Máy nói chung là còn ok, ốc còn 7 màu luôn nè. Vàng gầm đồ còn quá xanh, quá đẹp. Chưa dọn rửa gì hết. Đây. Xe này mới chạy có 3.322 giờ. Còn rất là đẹp. Có sới đầy đủ luôn. Đây, cái đuôi sới của nó rất là đẹp. Quá đẹp luôn. Hiện tại là không có nổ máy được vì đang trong kẹt, nên anh em nào có nhu cầu mua thì mình sẽ làm ok cho anh em lấy. Đuôi riêng của nó luôn á. Đầy đủ đồ, nguyên chiếc, không có thiếu cái thứ gì hết. Đèn đuốc, xi nhan, đèn sau đồ đầy đủ hết, các thứ. Cặp đăng đồ đầy đủ hết. Xe nói chung là còn đẹp 95%, khỏi chê ở đâu hết. Không xì, không sẹt gì hết. Đây. Rất là đẹp. Lưỡi bọng còn đủ hết. Không bể, không gì hết. Anh em nào có mua hàng thì cứ liên hệ số điện thoại trên hoặc nhắn tin trực tiếp qua Zalo.